Giống lạp xưởng chứ không xúc xích. Ừ, lạp xưởng cũng giống vậy. Bây giờ mọi người sẽ chuẩn bị để mà xếp ra bàn để mà đón khách. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Phía sau lưng là mấy anh em sáng giờ đi lên trên đây để mà chụp hình với lại ngắm bình minh, mà hôm nay mây nhiều quá, bình minh chả có gì. Bây giờ thì mọi người sẽ định đi xuống dưới biển kia để mà lặn biển cũng như là đi bơi. Xong rồi lát nữa về lại đây sẽ tổ chức mừng tiệc để mà chào tạm biệt người cũ cũng như là đón người mới đến đây để mà công tác. Vậy nha, giờ mình sẽ đi leo lên phía trên kia ngọn hải đăng, xong rồi đi xuống lại. Chỗ mà mình đứng nãy giờ là giống như cái sân thượng của cái khu này. Mềm lại ăn. Đó là chú của thằng Vũ mà. Rau muống, cải, mướp. Nhưng mà mùa khô trồng chắc cực hơn đúng không? Mình lấy nước ở đâu? Đâu, cái nước ở cái hồ mình nước. Phân dê á, phân dê, phân heo. Đó hả? Con bò. Con bò. Thì mình đi lụm á, dưới cái nó nuôi trâu, nuôi bò á. Mình cầm bao xuống mình lụm về á. Có lá lốt nè, đu đủ nè, hơi héo. Chắc sáng giờ nắng quá. Mùa này nắng quá, ít mưa cho nên trồng cũng cực nữa. Phía bên kia mình phát hiện có mấy con dê núi. Bê, bê. Giờ thì mọi người sẽ đi xuống dưới biển, có đem theo đồ nghề để lặn. Đường xuống biển là cái đường mòn thôi, cho nên cứ canh mà đi chứ cũng không có dễ. Đã bắt đầu nghe tiếng sóng vỗ. Đấy, mặc dù trời không có nắng nhưng mà biển vẫn xanh nha mọi người. Sóng lớn quá cho nên là rủi ro là không có lặn được. Với lại ở đây là bãi đá, phải mấy cái bãi rạn thì sẽ có cá nhiều hơn. Cái này mà lặn mà không chuyên là nguy hiểm á. Mọi người coi nè, đây có mấy viên thuốc tể, bên đó có mấy viên thuốc tể, bên đây có mấy viên thuốc tể. Mấy con dê này nó đi tới đâu là nó sản xuất thuốc tể tới đó mọi người ơi. Ở dưới bãi biển lẫn trên núi cao đều có dấu vết của tụi nó. Mấy cục đá ở đây á, nó bị xói mòn riết, nó tròn như mấy cái trứng à. Nhưng mà ở đây mình thấy người ta để xả hơi nhiều rác, hoặc là rác từ trong đất liền nó trôi dạt vô. Mọi người nhìn kìa, nhiều lắm. Wow, thiệt sự nhiều luôn á. Việt Nam mình ô nhiễm rác thải nhựa kinh khủng. Cái này phải đem mấy cái bao tải lớn xuống đây lụm cũng chưa hết. Bây giờ mới có khoảng 7 giờ sáng mà mọi người thấy mặt trời lên cao ghê. Cái khu phía bên đây của Khánh Hòa, Nha Trang thì là một trong những cái nơi mà mặt trời mọc sớm nhất Việt Nam mình. Chắc chắn là nó sẽ không sớm bằng mũi Đại Lãnh rồi, nhưng mà nó cũng xem. Dạ, để chụp cho anh sắc một tấm hình lấy cái mặt trời và cái ngọn hải đăng phía trên kia. Dạ rồi. Giống đang thi Việt Nam Next Top Model á.
cái này gọi là cái bể bơi vô cực cái Sắt đem hay đủ đồ nghề để lặn, quần áo, ống thở các kiểu. Nhưng mà quyết định là tắm sơ sơ xong rồi lên trở lại vì sóng lớn quá. Bây giờ thì mọi người sẽ leo ngược lên trên đây để lên trên ngọn hải đăng trên kia và xem coi anh em trên đó đã chuẩn bị làm tiệc như thế nào. Chỗ nào mà nó chưa chặt có chứ. Thui có cái nào nữa. Bây giờ thì mọi người sẽ chuẩn bị thui heo để cho lông nó sát luôn. Dùng cỏ khô thôi, xong rồi đốt cháy. Lửa phừng lên vì mấy cái cỏ khô này nó bốc lửa nhanh lắm. Giới thiệu với mọi người, đây là anh Đức, ảnh đang giã riềng, đâm riềng ra để lát nữa ướp với là thịt heo. Heo hôm nay sẽ làm rất nhiều món. Biết gì nữa. Không, ý là muốn luộc thì mình lấy. Cái phần mà dọc hai bên xương sống á, thì mọi người hay gọi là cốt lết. Mọi người hay dùng cái cốt lết để mà làm thịt nướng, sườn nướng trong cơm tấm á. Nó khá là mềm. Và cốt lết là phần con ra thịt đấy. dạ. Thì đó thì các phần thịt hai bên á. Người ta không cho ra thịt, người ta để thịt đó luôn. Để thịt luôn. Rồi. Tại vì đây là con heo kiểu heo mội nên nó cũng không có nhiều thịt như heo kia. Nó lóc ra thì Cốt lết là cái phần có giá nhất mà. dạ. Đây mình lóc xương ra anh. Dạ, sườn nướng. Sườn nướng. Ủa, xương thì để nướng, còn cốt lết thì sẽ làm chả cày. Lòng thì làm dồi với lại hấp. Còn đây là cái món gì? Đây là ba rọi ha. Không. Ba rọi cuốn lại nướng hả? Ba rọi cắt mỏng nướng xiên cũng ngon. Đó. À, em định cuốn vậy hả? Đúng rồi. Cắt ra từng lát phanh nè. À. Rồi. Xong rồi nhét gia vị ở chính giữa đó. Không phải nhét nữa. Mình ướp gia vị rồi mình cuốn lại. Mình ướp là mình cuốn luôn. Sau rồi cắt ra là thành phanh tròn như chả luôn. Ngon ạ. À. Dạ. Đây là phần da. Mọi người sẽ để ý mấy cái con heo mội hay là mấy con lợn đen, heo đen á, thì tụi nó da rất là dày và nó sẽ dẻo giòn giòn. Mọi người dự tính sẽ xào mấy cái da này lên. Cái đùi mình lọc xương luôn ha anh? Lọc xương ra hấp luôn. Vì heo mội nên cái phần ruột của nó cũng nhỏ nên chắc cái miếng dồi nó cũng sẽ nhỏ. Đang xả nước vô để mà rửa cho sạch. Giới thiệu với mọi người, đây là mấy con dê. Tụi nó về nhà để uống nước ngọt. Cái này lâu lâu tụi nó mới về một lần hả anh? 2-3 ngày nữa về. Dạ. Hey, bé. Bé. Hồi xưa nhà em cũng nuôi dê. Mình là dê ấy chứ không phải dê núi. Mấy con này nó leo cây hay lắm. Bé. À, nó về nguyên bầy, nguyên kia còn nguyên đám bên kia nữa. Mình có nhớ được mình có bao nhiêu con không anh? Nó tự đẻ tự là sinh sôi ha. Tụi nó cũng khá là dạng người nha, tại vì quen rồi. Phần gan với nội tạng mình sẽ băm nhuyễn ra, để xíu nữa mình sẽ bỏ vào trong dồi. Trong đây là có rau quế, rau thơm, rau răm các loại, sắc nhuyễn ra. Trong dồi mọi người sẽ thấy có ướp cái rau hồi nãy, riềng với lại tiêu, một xíu bột ngọt,
Đây là hỗn hợp mà lòng, gan, tim cộng với lại rau thơm, đậu phộng, mắm tôm với một ít huyết. Mọi người sẽ trộn đều lên, xong rồi lát nữa sẽ nhồi vào trong cái phần dồi. Dồi này của mình là dồi thì hồi nãy mình luộc ha. Dạ mình luộc. Nếu mà muốn nướng thêm thì mình sẽ nướng. Rồi ra ngoài này làm cho nó thoáng đãng mát mẻ. Nhìn hấp dẫn hơn hẳn không? Bình thường á mọi người sẽ chừa lại cái cổ của cái bao tử á thì nhồi vô luôn, nó sẽ dễ hơn. Còn đây hồi nãy lỡ cắt rồi nên phải dùng cái phễu này để mà đẩy nó vô. Rồi ok, rồi vô. Nuốt lên thọc ra. Dạ. Đùi gan nó mau lắm. Đấy, đục gì ngon. Mọi người thấy giống làm xúc xích không? Đi chén. Biết em bỏ gì mà tan đại vậy? Dạ. Hồi nãy em bỏ tiêu ở đây chưa? Dạ bỏ rồi. À bỏ tiêu nhuyễn nữa hả? Phải có tiêu hột thì bỏ ngon ha. Tiêu hạt nó thơm hơn. Thôi, mình đang ở trên đảo có gì dùng đó. Giống lạp xưởng chứ hồi xúc xích nữa. Ừ, lạp xưởng cũng giống vậy. Nhưng mà con heo này là kiểu con heo mội cho nên cái ruột nó nhỏ. Dễ nhiều. Cũng được mà em. Ở trong Thái nữa hả hay sao? Mình sẽ xông mấy cái lỗ lên để cho nó xì hơi bớt ra. Với lại lúc mà lát nữa luộc á, nó sẽ không bị bể. Thì kim khá là nhỏ, không biết mọi người nhìn thấy không? Đây lên. Rồi, cái đừng nhúng cày đó. Cháy. Bỏ cái dồi vào trong đây thì luộc dao, luộc đồ. Hấp cái hơi lên được rồi. Bình thường mấy món này là em tự học hay là có ai chỉ không? Món này món cơ bản Việt Nam mình mà tự biết. Ghê, mọi người thấy không? Mấy cái món ăn này là mấy món cơ bản gia đình Việt Nam nha. Đúng rồi, đâu phải chị dạy đâu. Giới thiệu mọi người, đây là em Thiện, chỉ mới 20 tuổi thôi mà món nhậu nào cũng biết làm hết. Cái này là cơm mẻ. Cơm mẻ là cơm lên men nó sẽ có vị chua chua. Bình thường người ta hay dùng để nấu canh chua đó. Thế người ta nói ăn vụng trộn như thế chỗ đó. Và bỏ vào đây một xíu mắm tôm. Chưa có mùi. Ít bột ngọt. Bình rượu này để chuẩn bị một hồi ấy đãi mọi người luôn hả? Thôi chế khoảng tầm gần nửa chén rượu trong đó nữa. Mọi người sẽ thấy trong đây là riềng màu vàng, cơm mẻ màu trắng, sả, mắm tôm và một ít rượu. Nó sẽ trộn tất cả mọi thứ lên và ướp nó một chút. Mọi người sẽ để ý là nãy giờ Thiện không có nêm đường, bởi vì đây là nấu theo cái cách nấu của người Bắc. Thì ngoài đó là mọi người ít nêm đường lắm. Một hồi mình cũng đâu nêm thêm đường nữa đúng không em? Tuyệt đối không có gì một lần nha. Dạ. Đây, anh đã cảnh báo rồi đó. Bỏ đường là anh sẽ không ăn đâu đó. Cho đúng vị. Mùi riềng là mùi đặc trưng của mấy món ở Bắc Trung Bộ trở ra. Còn miền Nam mình thì ít dùng riềng hơn. Giả cày là phải có riềng đúng không? Giả cày là giả đó nha mọi người chứ không phải thiệt đâu. Nhiều khi mọi người nghe cứ nghĩ đó lại. Giới thiệu với mọi người. Rồi có sóc cơm này. Nồi cơm bằng nồi gan. Nồi này chắc là mình lần cuối cùng mình nhìn thấy nó là lúc bà ngoại mình nấu cơm khoảng tầm 15 năm về trước. Nồi chiến đấu á. Không biết hôm nay có cơm cháy không á? Tại vì cái nồi gan này mà có cơm cháy thì cơm cháy nấu bằng nồi này rất là ngon. Ở đây thì mọi người vẫn dùng bếp củi. Có hai bên lận.
Kì, cái con chó cắn lộn. Đây là cây con Cá bè trang. Con cá bè lúc hôm qua chừa lại một con để mà nấu chua. Đã vớt một bên đầu, một bên đuôi. Và mọi người sẽ tranh thủ ăn trưa. Xong rồi lát nữa sẽ quay lại làm tiếp những cái món để chiều nay đãi khách. Hôm nay là cái buổi tiệc để mà chia tay một cái anh trong nhóm và đón tiếp một cái anh khác từ xa tới đây để làm việc. Nên mọi người làm một cái lễ để mời mọi người trên đảo. Này gái xong. Rồi cơm. Rồi, mời mọi người ăn cơm. Đậu phộng. Bớt chanh trước ha, mới trộn kia vô. Mọi người sẽ quấn cái thịt ba chỉ này thành một cái cuộn để lát hấp lên. Cuộn này nhìn ngon ha. Nhìn có da, có mỡ, có thịt. Lộn dĩa. Lộn dĩa gì bên đây mới đúng. Mà công nhận là mấy cái thịt này luộc lên xong rồi chấm ăn là đủ ngon rồi đúng không? Không cần tụt. Chung một dĩa bự luôn. Một con heo mà làm ra được 2 mâm lớn, mỗi món đổ ra được khoảng 5 dĩa. Bây giờ mọi người sẽ chuẩn bị để mà xếp ra bàn để mà đón khách. Khoảng tầm 4 giờ thì mấy cô chú trên đảo, mấy khách mời sẽ tới. San bớt lại em để đâu mà dĩa nhiều lắm. Đồ này dĩa. Trường ông lên không em thấy đâu máy đâu lại được. Đó thì bộ gì luôn. Cho em muối tiêu đây. Đặt chung ngồi vào đi. Không. Tụi đang đi đường đó. Ngồi vào đi, ngồi vào đi. Một con nhỏ này, ngồi đây. Năm rồi. Thì hôm nay là Sơn ra đây thì cũng muốn là gửi gắm Sơn ở đây đối với lại trạm trưởng hay đối với lại thứ nhất là đồn biên phòng. Thứ hai là bà con cô bác ở đầm đây là cũng là thân quen. Xin chúc mừng và nâng ly một cái cho nó con. Dạ. Nhá. Chúc sức khỏe. Chúc sức khỏe. Chúc sức khỏe.
Sao không sung gì hết vậy? Bà Kiếm. Đây cháu. Dạ. 40 nè. Con đi. Con. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.